Hồi đó đó, Dạ. Chúa có cái tật nắm tới cái tuồng là nghiên cứu trước rồi phải ca sao. Dạ. Ca sao mà cho được giống ai, mà ai cũng được bắt chước mình đó. Tại sao mà chú đi Úc? Dạ. Thì mình muốn qua đoàn tụ với con. Dạ. Thế thì nó đúng ai sống đâu thì cũng vậy thôi. Nhưng mà đành tụi con đâu mình đó cho nó vui. Mà khi mà đã bước chân rời khỏi Việt Nam Dạ. thì chú chấp nhận coi như là bỏ nghề. Cũng buồn lắm. Dạ. Nhưng mà được chọn làm nghệ sĩ thì vẫn chọn lại làm nghệ sĩ đúng không? Dạ. Cũng như nhiều đàn anh chị đi trước, nếu có kiếp sau chắc có lẽ con xin là làm nghệ sĩ nữa. Dạ. Những cái người mà từng nuôi dưỡng cho nghệ sĩ nói chung, mà nói riêng là gia đình Vũ Hoài Thanh đó, đó là những vị ân nhân, những khán giả. Chào mừng mọi người trở lại với Trăm Năm Sân Khấu. Hôm nay trước khi giới thiệu vị khách mời thì tôi muốn kể cho mọi người nghe một cái câu chuyện như thế này. Là hôm đó tôi đang ngồi làm việc ở trong một cái thư viện, đang ngồi bịt tai nghe rất là chăm chú. Thì có một cái bạn thanh niên đến vỗ vai tôi và xin tôi vài phút đi ra ngoài. Thì lúc tôi đi ra ngoài thì bạn mới nói là bạn là người nghe rất là thường xuyên của Trăm Năm Sân Khấu, và bạn muốn xin tôi được kể lại một câu chuyện và để đính chính, để trần tình một cái điều gì đó. Thì lúc đó tôi cũng đang rất là vội, nhưng mà tôi cũng nói là thôi bạn cứ nói đi. Và bạn nói là bạn rất là vui vì có một cái chương trình cải lương nhắm đến giới trẻ, nhưng đồng thời bạn cũng rất là buồn bởi vì trong chương trình thì bạn rất là hay nghe những cái câu mà không chỉ tôi mà cả một số khách mời có nói là cải lương đang chết dần. Thì bạn muốn nói là cải lương không bao giờ chết hết. Bạn nói là cải lương đã ra đời từ những cái người họ hát mà họ không cần nghĩ gì đến lương bổng, họ không cần nghĩ gì đến danh tiếng. Họ đã đi theo những cái ghe hát, họ đã ngủ ở trong đình trên những cái ghe và họ lang bạt khắp nơi. Họ có thể bỏ gia đình của mình ở lại phía sau chỉ để đi theo cái tiếng gọi của con tim mà thôi. Thì bạn nói là cái thứ mà chết nó là thời hoàng kim của cải lương. Cái thứ mà chúng ta nuối tiếc chỉ là cái thời hoàng kim rực rỡ của cải lương mà thôi. Chứ cải lương chắc chắn nó không bao giờ chết. Nó đã có một cái đời sống rất là âm ỉ. Nếu mà cải lương chết thì tại sao khi chúng ta về miền Tây chúng ta vẫn thấy những người nông dân sau một cái buổi làm việc vất vả, họ có thể ngồi với nhau uống một ly rượu và hát với nhau những cái bài vọng cổ. Thì bạn nói là thời đỉnh cao của cải lương chắc chắn sẽ trở lại. Có thể lúc đó bạn đã chết hoặc là tôi đã chết thì cũng không chừng, nhưng mà chắc chắn là thời đỉnh cao của cải lương sẽ trở lại, và cũng gần như chắc chắn là cải lương sẽ không bao giờ chết mà vẫn sẽ có một cái sức sống khác, một cái sức sống bền bỉ. Thì sẵn chương trình ngày hôm nay tôi cũng rất là cảm ơn người thanh niên đó. Quá vội vã tôi còn không kịp hỏi tên của bạn, và lúc đó tôi lại quay vào làm việc và bạn chỉ kịp mua một ly cà phê mời tôi và nói là em muốn mời anh ly cà phê này, và bạn cũng rời đi. Thì nhân chương trình này tôi rất là cảm ơn người khán thính giả đó, và cũng đồng thời cảm ơn những quý vị khán thính giả đã có sự theo dõi và những góp ý dành cho Trăm Năm Sân Khấu. Và bây giờ thì xin giới thiệu vị khách mời của chương trình ngày hôm nay. Xin giới thiệu nghệ sĩ Hoài Thanh. Chú Thanh chào cháu Bình. Dạ. Chào quý khán giả đang xem chương trình Trăm Năm Sân Khấu. Dạ. Chúc tất cả mọi người luôn giàu giàu sức khỏe, hạnh phúc. Cảm ơn chú. Con đã khởi đầu câu chuyện về một cái vị khán giả xem Trăm Năm Sân Khấu, và hôm nay con rất là vui bởi vì chú cũng là một khán giả rất là theo dõi rất là sát sao Trăm Năm Sân Khấu. Hồi nãy trước khi vào chương trình con hỏi là chú đã xem những tập nào rồi, thì chú gần như là chú kể ra tất cả các tập mà tụi con đã quay luôn, 7 tập. Thưa chú, là con muốn hỏi chú một chút là khi mà chú ở Úc Châu, đúng không ạ? Chú là sống ở Melbourne, Úc Châu. Thì khi mà chú phát hiện ra là trên mạng có một cái nhóm bạn trẻ đi làm một cái chương trình tên là Trăm Năm Sân Khấu, và theo thời gian này chú dõi theo chương trình, thì cảm xúc của chú là như thế nào?
chú cũng thấy hay. Dạ. Tức là nhất là về cái bộ môn cải lương của mình lại có người khơi nó dậy Dạ. để làm sống lại những cái hình ảnh hiện tại có, xa xưa có, để cho khán giả và nhất là những người như chú nhớ lại cái thời vàng son của mình, cái thời cực khổ của mình, rồi cho đến ngay bây giờ. Hồi nãy con có trích cái lời của cái bạn khán giả đó, thì bạn nói là cải lương không có chết, cái thứ chết đi chỉ là thời vàng son thôi, còn cải lương vẫn có một cái đời sống rất là âm ỉ. Thì khi con kể lại câu chuyện đó, con lập tức thấy hình ảnh của chú ở trong đó, bởi vì chú cũng khởi đầu từ một mình hay gọi là một anh kép vườn, đúng không chú? Đúng. Dạ. từ xuất phát điểm thấp rồi chú vươn lên đỉnh cao, cũng từng bước lên, từ ban nhỏ lên ban lớn, rồi đại ban, rồi sau đó chú đi đóng phim, rồi sau đó chú còn đi hát ở những cái tụ điểm, rồi đến cuối cùng là hát ở những cái quán ăn. Có nghĩa là một cái dòng đời chú đã hát ở gần như mọi nơi có thể, đúng không chú? Đúng rồi chú. Dạ. Vậy thì con muốn hỏi chú là trong chú đã hát gần như tất cả mọi nơi có thể, thì có một cái kỷ niệm nào chú kể lại, đáng nhớ chú kể lại cho quý khán giả được nghe? Nếu mà nói về cái buồn vui của nghệ sĩ thì chú cháu mình nói chuyện chắc cũng mấy ngày không hết. Có thể là con hỏi là nhiều kỷ niệm là buồn vui ở thành phố hay là dưới quê hay là trên chuyến đi lưu diễn. Thì bây giờ con muốn chú kể cái nào? Con nghĩ là con sẽ muốn đầu tiên là nghe một cái kỷ niệm mà vào thời đỉnh cao đi chú. Kiểu như mình hát trước hàng ngàn khán giả, đúng không ạ? Thời đỉnh cao đó thì cái kỷ niệm lớn nhất mà chú nhớ đời luôn đó là nó có thể là đưa chú tới một cái bước ngoặt. Là lúc đó là chú hát đoàn cải lương ở mùa thu, thì chú đang hát ở cái cương vị là kép chánh, trong cái vai Trần Vinh để tuôn cánh cỏ sông Hà. Cánh cỏ sông Hà. Thì lúc đó đó ông Thu An đó, ông muốn cho đoàn có một cái thay đổi để mà hút khách, thì ông mới mời anh Hai Minh Cảnh. Trong quảng cáo thì ông để là một nghệ sĩ lớn tài danh. Minh Cảnh là từng mất hút ở thành phố gần cả chục năm nay, nay mới quay lại. Đó thì với một cương vị là một người kép đang hát ở đoàn, thì chú có lo là mình hiện đang là kép chánh của đoàn, mà một người về hát chung lại là một cái bậc đàn anh, mà phải nói là bậc cũng như là sư phụ. Tại vì anh Minh Cảnh là người mà chú là coi như là thần tượng của chú. Chú rất mê ông Minh Cảnh. Là có một thời gian trước khi chú có tên Hoàng Thanh đó, chú có cái tên là Minh Thạch. Tại vì tên thật của chú là Nguyễn Ngọc Thạch, mà chú thích ông Minh Cảnh, do đó chú để tên là Minh Thạch. Rồi khi mà anh Hai về hát đó, thì chú cứ ngỡ là anh Hai Minh Cảnh đó sẽ hát cái vai chánh của mình sẽ xuống trả lời với cái nhì của các ba. Thì hơi lo. Thì ngược lại thì anh lại không hát vai chánh, mà anh lại hát cái kép nhì, mà anh lại hát màn sau nữa. Tức là cái vai kép nhì là vai Lê Nhu, mà anh màn đầu dường như là Phương Thanh hát, rồi màn sau là anh hát. Tôi nói ủa, anh Hai chọn cái vai này ít quá thì đâu có ăn thua rồi đâu. Nhưng mà ông bầu Thu An có nói đó, làm sao đó mà anh Cảnh một hát ít vậy đó mà khán giả phải vỗ tay ít nhất là cũng phải 3 lần. Kinh chưa? Mình kiếm lần là khó rồi, vỗ tay 3 lần. Thì quả thật đúng. Anh vô cái khúc Hoàng Thiên cũng vỗ tay, anh xuống dụng cổ cũng vỗ tay, rồi anh dứt cái dụng cổ cũng vỗ tay. Ở đây mình thấy là một cái người nghệ sĩ lớn rồi, khi mà họ đã có một cái đẳng cấp ở trong nghề rồi, thì dù họ đóng cái vai dù chỉ là kép nhì thôi, thì họ vẫn có thể hút hồn được khán giả như thường. Đúng không chú? Chú vừa kể lại cái kỷ niệm đó là chú hơi lo vì người thần tượng, người đàn anh nay về hát chung đoàn với mình, chú hơi lo một chút.
nhưng mà con muốn trở lại một cái cột mốc trước đó. Đó là lúc mà chú mình thời nay các bạn hay dùng cái từ là từ underground mà lên mainstream á, là lúc mà bà Phùng Há, nghệ sĩ nhân dân Phùng Há phát hiện ra chú lọt vào mắt xanh, không, lọt vào lỗ tai của bà Phùng Há chứ, đúng không ạ? Dạ đúng rồi. Cái kỷ niệm đó con muốn nghe về cái kỷ niệm đó. Thì sau này mới biết đó, bà xã mình là Đỗ Quyên có nói đó, lúc mà chuẩn bị quay cái tuồng Nắng Cơm Trăng Máu, thì cô mới rồi nói cô có nghe phong phanh là có thằng kép nào nó không có biết diễn, nó không có biết hát, không có biết diễn mà nó ca hay lắm, nó ca bên đài quân đội đó. Rồi mấy đứa đâu tìm hiểu coi đó là ai đem về đây, cô đào tạo. Thì lúc đó là dự anh Phương Thanh, anh Phương Thanh cháu biết không, hơi lai lai đó. Rồi mới nói tôi biết thằng đó, tôi biết nó. Cái anh Phương Thanh mới kiếm mình, mới kêu lại, mới dẫn lại nhà của cô. Hình như là lúc đó nhà của cô đường Ngô Tùng Châu và số mấy chú quên rồi, là đang tập tuồng đó. Thì mới vô chào cô. Mà thật thì lúc đó gặp cô là sợ lắm. Nghe cái tên của Bảy Phùng Há là một cái gì đó nó lớn lao lắm. Mình không thể nào mà xin lỗi, không thể nào mà giới tới được đâu. Nhưng mà nay được cô mời tới, rồi một phần thì vui, một phần thì sợ, không biết là sao đây, là hát làm sao. Mình chỉ có cái vốn của mình là ca thôi. Cái bữa đó vô mới gặp cô, chào cô, thì cô mới mời về hát một cái giai kép phụ đó. Đó, rồi rất mừng và cũng xin được quỳ dưới trướng của cô để cho cô chỉ dẫn. Đó, bắt đầu lúc đó đó. Thì cũng chính lúc đó đó, chú và cô Quyên mới là quen nhau. Vậy hay quá. Vậy là bà Bảy Phùng Há không những tạo ra một anh kép Hoài Thanh mà còn có công xe duyên cho một mối tình, và mối tình đó dẫn đến một cuộc hôn nhân kéo dài tới nửa thế kỷ, đúng không chú? Không, nói thì phải nói cho hết. Khoảng vào năm 70 thì cho đến cuộc tình của cô với chú đó kéo dài khoảng được gần tới ngày giải phóng. Thì cô với chú lại xa nhau. Tại vì ông ngoại của cháu Kiệt á, tức là ông già vợ đó, ông nhà đó, ông có nói là đừng có tin tưởng mấy cái phát này. Nói làm vậy đó. Nhưng mà tới chừng nó lên rồi đó, nó bỏ mình đi. Ông già phán câu là thấy rồi, tiêu rồi. Không? Cô cũng sợ. Sau đó thì cô với chú xa nhau thật. Cô tình cô chú xa nhau. Cô chú xa nhau thì khoảng 10 năm. Thành thử ra có cái bản nhạc 10 năm tình cũ đó. Xa nhau 10 năm. Rồi hình như mình có đi sai vấn đề không nữa. Thôi thẳng nói cho nói luôn. Rồi tới năm 84 cô chú mới gặp lại. Cho đến bây giờ. Như vậy thì nói gì thì nói, bà Phùng Há vẫn là người có cái công rất là lớn xe duyên hai người lại với nhau. Nãy giờ chú phân biệt rất là rõ giữa hát và ca. Thì chú nói là chú chỉ có giọng ca thôi, chưa biết hát. Tức là chú ca được lắm. Chú không dám nói là ca hay mà ca được. Mà chưa biết hát. Chú hồi đó chú nói ca hát thì nó cũng vậy, có gì đâu. Nhưng mà sau này đó thì chú gần cô Quyên đó. Thì bởi vì cô Quyên là người trong trường, cô Quyên phân biệt rất rõ lắm. Ca có nghĩa là cái lời ca tiếng hát mình, ví dụ bà ơi sau đó. Còn hát là đứng lên hát và có diễn xuất. Hát thì gần như gọi là diễn xuất. Ngày xưa là xuất phát từ đờn ca tài tử, rồi ca ra bộ bắt đầu mới dần dần mới hình thành nên cải lương. Vậy thì mình có thể nói là hát là có diễn xuất và nó có phần nhìn ở trong đó nữa. Tại vì thường thì mình sẽ nghe nói là đi coi hát, đúng không ạ? Nhưng mà đi nghe là nghe một cái bài ca. Đúng. Con nói như vậy không biết có đúng không? Đúng. Như vậy là xuất phát điểm là chú là một người ca hay, chứ chưa phải là một người hát giỏi. Đúng. Nhưng mà cô Đỗ Quyên
là vợ của chú dường như là đi theo cái trường phái ngược lại đúng không ạ? Cô Đúng là, đúng rồi. À, Cô Quyên rất là chú ý nhiều nhất về cái phần mà diễn, tức là phần hát đó, là phần diễn. Như vậy thì cô Quyên có thể nói là đi theo cái trường phái thật và đẹp của Thầy Nam Châu. Dạ, cô Quyên là đệ tử của thầy đúng không ạ? Dạ đúng rồi. Vậy mà chú và cô vẫn có thể hai người nghệ sĩ có hai cái trường phái khác nhau nhưng mà vẫn sống chung nhà với nhau, vẫn hoạt động nghệ thuật sôi nổi với nhau. Vậy thì trong chừng ấy năm cô chú có bổ sung cho nhau, có làm cho nhau thay đổi cái suy nghĩ của mình không? Có. Lúc đó thì chú bổ sung cô về cái phần ca. Cô bổ sung là chú cái phần hát là phần diễn. Con hồi nãy chú nói là chú rất là thần tượng giọng ca của Minh Cảnh. Đúng rồi. Minh Cảnh thì giọng ca của ông Minh Cảnh thì quá sức là đặc biệt rồi. Nhưng mà chú thần tượng như vậy, làm sao chú có thể hát khác đi được? Ban đầu cái tên của chú còn na ná, nhưng mà sau đó chú lại đi một cái sự nghiệp riêng rồi. Giọng ca của chú con thấy cũng khác chứ cũng không giống, thì chú đã thoát ra khỏi cái sự ảnh hưởng của Minh Cảnh như thế nào? Đúng. Hồi đó thì chú lấy ông Minh Cảnh làm cái hơi của ông Minh Cảnh làm kim chỉ nam. Tức là mình phải ca cho nó mùi cho khán giả, cho nên là hút hồn khán giả. Nhưng mà sau đó chú ngộ nhận ra được là mình không thể là núp sau một cái bóng đó. Dĩ nhiên là hồi đó là người nào mà có tên tuổi, ví dụ như là ông Út Trò Ôn, rồi anh Thanh Hải, rồi anh Tấn Tài, rồi anh Út Hiền, rồi anh Hồ Phước, ví dụ đó. Tất cả những cái giọng ca đó chú đều thích hết. Có nghĩa là cái gì mà mùi là chú thích. Rồi chú cộng thêm cái bốc lửa của ông Minh Cảnh. Chú nói nếu mà bây giờ ta cứ đi theo cái đường lối của anh Minh Cảnh hoặc theo của ông Hữu Phước, ông Thành Được, ông Trọ Ôm thì mình làm sao? Chắc có lẽ mình phải tạo một cái riêng của mình. Rồi từ từ có lẽ là ông tổ của Xu Khiến, rồi cái do cái suy nghĩ của mình nữa. Có biết bây giờ đã lớn lên thì mình còn phải suy nghĩ tới cái ăn, cái mặc, cái ở. Chứ hồi đó đi hát là thuần là ban đêm hát, ban ngày thì chỉ nằm chỗ đợi tối hát thôi. Do đó ban ngày thì mình cứ tự mình suy nghĩ ra những cái gì mà hay, những cái gì mà có thể là làm cho khán giả chú ý, thì mình coi như là cách mà tôi luyện đó. Mình nằm mình ca câu giọng gỗ rồi sao, rồi mình bẻ sao, rồi mình làm sao mà miễn khán giả thích thôi. Đó. Hồi nãy chú trong những cái giọng ca tài danh mà chú kể đó, những cái giọng ca mùi đó, thì con không thấy tên của nghệ sĩ Thành Được. Chú quên. Cảm ơn. Là chú quên hả, chứ không phải Thành chứ không. Ngày đầu tiên mà chú xách gói lên đường đi hát là chú đi đoàn Úc Bạch Lan Thành Được. Cho chú một chút để mà nói tại sao mà chú đi đoàn đó. Thì nếu chú nhớ không lầm thì khoảng năm 1963 thì đoàn Úc Bạch Lan Thành Được có một cái chương trình, có một cái giải thi gọi là tuyển chọn ngôi sao xanh đó. Và tiêu chí của họ đó là họ cần 3 nữ và 2 nam thì đi thi. Lúc đó thì cũng có nhiều người lắm, thi đủ người. Thì cho đến khi mà đã có kết quả rồi đó, có 3 nữ rồi đó, chú nhớ là Hồng Hải, Yến Thanh Nhung với là Xuân Lan. Chú nhớ tên 3 người đó. Rồi nam thì nhất là Út Minh, là người ở với Phong Điền ở Cần Thơ đó. Rồi một người nữa ở Vũng Tàu tên là Văn Lợi. Như vậy là đủ tiêu chuẩn rồi. Chứ thì lúc đó thì mình cảm thấy là trời đất chắc có lẽ là cũng muốn sập rồi. Tay mình làm như nó o này đó. Nó ngộ lắm, nó làm đó. Rồi chú nói chắc chết rồi, cái này là rớt rồi. Rồi cái sau chú nghe ban giám khảo nói cái chữ nhưng, mà chú nghe chú biết nhưng cái gì. Nhưng là rất có cảm tình với cái làn hơi, cái tiếng ca của thí sinh Nguyễn Ngọc Thạch. Lúc đó thì chú mừng quá trời mừng. Chú nói là như vậy là chú được đậu bổ sung vô, thành ra là 3 nam, 3 nữ 2 nam, mà thêm chú nữa là 3 nam 3 nữ.
rồi mới được chọn vô đoàn Úc Bạch Lan thành được. Dạ. Và sau đó là chú đi theo Khăn gói theo khăn luôn. gói theo. Là năm đó là năm 1964. Dạ. Rồi chú còn có kỷ niệm gì với lại ông Thành Được nữa không hả chú? Phải nói là với anh Thành Được thì nhiều lắm. Dạ. Chú không hiểu là lúc đó là chú thần tượng ông hay sao nữa. Ngoài ở bên cạnh ra đã Thành Được, mà chú thấy ở Thành Được cái gì cũng đẹp hết. Ngủ cũng đẹp, ăn cũng đẹp. Thậm chí chú xin lỗi cháu, xin lỗi khán giả, ông đứng để vệ sinh cũng đẹp nữa. Cái gì của ông cũng đẹp hết. Luôn luôn là anh mặc là quần đùi trắng, áo thun trắng, cái gì cũng đẹp hết. Mà ăn nói rất từ tốn, rất là chú nói thật, nếu mà cái người phụ nữ mà không thích ông chắc không phải phụ nữ đâu. Dạ. Vừa đầu qua mà dễ thương lắm. Dạ. Mà cháu biết hồi đó đó, mình là một cái gì mới bị vô học, cái mà học viên trong đoàn đó. Hồi đó không cái học viên đâu, đi học hát trong đoàn đó. Mà kiểu mà đứng gần một cái ông bầu, bây giờ anh được là vừa là ông bầu mà vừa là cấp chánh nữa, thì đứng gần ổng là cái quy ổng kinh lắm. Đứng gần ổng là không dám đứng gần đâu. Chú nhớ có một lần đó, ngồi trên chiếc xe mà di chuyển từ Sài Gòn ra Đà Lạt hát, mà ngồi trên xe muốn nói chuyện với ông mà không nói được luôn. Gần 6 tiếng đồng hồ ra Sài Gòn Đà Lạt không nói luôn. Giống như là bị thần tượng, cái khí thế của thần tượng trấn áp, là mình không có, là mình ngập thở. Bởi vì hồi đó là cái tinh thần được lớn quá. Mình không thể nào tưởng tượng có một ngày mình ở cạnh ổng. Ảnh thì dễ lắm, ảnh dễ lắm, rất là dễ dãi. Nhưng mà mình biết tại sao mình sợ, chứ ảnh dễ lắm. Hôm nay con chú bây giờ đã ngoài 70 mà kể về ông Thành Được cứ như là cậu bé ngày nào nhìn thấy thần tượng nha, vẫn giọng vẫn đầy sự ngưỡng mộ và say mê. Tại vì những cái gì mà nó là gọi là cái kỷ niệm mà ký ức tuổi thơ của mình thì nói thật khó quên lắm. Nhớ nhiều lắm. Giờ nếu mà ai mà hỏi tiếp nữa nói nữa. Hỏi tiếp nữa ông Minh Cảnh thì làm một cái hình tượng tương đối là gai góc, nhưng mà Thành Được thì lại là mang một cái hình tượng của một cái sự nam tính, gọi là một cái biểu tượng của đàn ông thời đó, là nhìn vô Thành Được rồi nói đó, vậy đó là bao nhiêu những cái hay ho là Thành Được không lấy hết. Vậy thì con muốn hỏi tiếp là lúc mà chú về đoàn Thành Được Úc Bạch Lan thì chú vẫn còn là thí sinh Nguyễn Ngọc Thạch. Đúng rồi. Vậy thì từ lúc nào mà Nguyễn Ngọc Thạch lại trở thành Hoài Thanh Chú xin phép. Là năm 64 đó thì chú đi rồi Thành Được đó. Thì chú đi lúc đó là cũng gần 6 tháng là chú chưa được hát. Chưa được hát luôn. Wow. Chú xin lỗi với con, chỉ có chiếc chiếu, rồi trong đó có cái mền với cái mùng với cái gối, đã đi cái cuốn là cái cặp vậy đi. Tối á thì nếu mà hát có lầu thì lên tuốt trên lầu khán giả là ngủ, còn không thì có hàng ghế. Đùng một cái ngày đó thì anh nghệ sĩ Thanh An đó, ảnh mới bị bệnh. Rồi chị Hai, tức là chú Bạch Lan đó, chị mới hỏi: ê, nuôi quân 3 thuở nhờ chỉ giờ chứ. 3 thằng bay thằng nào dám hát cái vai này. Mà cũng may mắn chắc có lẽ là ông Tổ Khiết, chú thích vai đó lắm, rất là mê. Do đó là chú coi mà chú thuộc lòng luôn. Cái là mình dạ thưa chị Hai, em mày chưa biết hát, mày chưa biết cái gì hết á, mày hát. Dạ em hát. Lên hát. Mà sao không biết, trời xui đó khiến ông Tổ của phò hộ. Chú nhớ là hồi đó ông hát sao giờ chú ra chú cứ nhắm mắt hát vậy. Mà con biết lần đầu tiên mà ra sân khấu, xin lỗi đèn sáng lắm không chịu được nó luôn. Mà mình nghĩ cũng không sáng mà bây giờ đâu. Bây giờ có màn hình LED, đèn LED, chứ hồi đó đâu có sáng. Mà bước ra mình xin lỗi con, tưởng như mình bước ra pháp trường rồi đó. Hồi đó không biết rồi đó, không còn biết mình là ai nữa. Thì ra đó là cứ nhớ sao đi vậy. Vì mình nhờ hát cái tuồng đó thì nó đi chung với hai ông sứ giả. Là ông sứ giả kia đó là ông Thanh Sơn là với chú nữa. Thì hai người đi chung với ông kè đâu chú kè đó. Thành thử ra mình cũng đỡ ngượng. Rồi cái hát là sau động tổ của Sú Khiến cũng hát rồi cũng xong. Đó, chú hát lần đầu tiên. Rồi hát được lần đó đâu cũng tối rồi cũng hết.
Ông kia ông hết bệnh ông hát tiếp. Mình đâu có được hát đâu. Rồi trả lời với cháu tại sao có tên Hoài Thanh. Rồi sau khi á, đi đoàn Út Ba Lan thành được, qua những thăng trầm, đến khi mà đổi bản hiệu Út Ba Lan thành được rồi, đổi bản hiệu là Bạch Lan thành được, rồi đổi bản hiệu là Lan được, dường như là muốn bỏ cái xuôi thì gánh vẫn xuôi, rồi cho đến khi thôi gánh rã về mình nay đi. Rồi chú qua 1-2 đoàn nữa mà chú quên rồi. Trên đó có đoàn dường như là Thanh Thúc Kỳ Quang, rồi Nhật Tiên Hương. Trời, quá trời đoàn luôn. Rồi tới đoàn cải lương của ông Ba Bản là đoàn Thủ Đô. Lúc đó chú nhớ là chú nhà ở đâu ở gần đường rạch xe lửa cổng số 6 đó. Chú vô gặp ông thưa cậu Ba, vô chào ông. Thì ông nói mày là Nguyễn Ngọc Thạch. Thôi bây giờ vậy, tao đặt mày tên là Hoài Thanh. Hoài là nhớ, Thanh là giải thanh tâm. Con cứ nhớ cái giải thanh tâm mà con gọi là trau dồi để mà hát. Hay quá. Lúc đó thì chú có được cái tên Hoài Thanh. Chú không nhớ không lầm thì nó năm 1967. Mà thật tình nghe cái giải thanh tâm là có lẽ mình nghe để mà nghe thôi, chứ làm sao mà mơ mộng. Mơ từ đó thì không khác nào mơ mà đi hái sao trời. Vậy hóa ra là cái tên Hoài Thanh là do ông Bầu Ba Bản đặt. Cậu Ba Bản đặt. Ông Bầu Ba Bản là một trong những vị bầu có tên tuổi. Có nghĩa là cũng như là bà Bầu Thơ, rồi ông Bầu Xuân, rồi bà Bầu Kim Trưởng, rồi ông Bầu Thú An, rồi ông Ba Bản, ví dụ là tụi con có lần được nghe cô Bo Hoàng kể về ông Bầu Ba Bản, bởi vì đúng rồi, chị Bo Hoàng cũng là đoàn Thủ Đô. Đúng rồi. Kể về ông Bầu Ba Bản với một cái sự tôn kính rất là lớn. Chú nói về giải thanh tâm thì tụi con cũng có lần được nghe về các vị tiền bối kể về cái giải thanh tâm này, thì phải thấy là cái giải thanh tâm này là một cái giải rất là uy tín vào cái thời gian đó. Họ đi chấm giải thanh tâm giống như là người ta đi chấm giải Michelin nấu ăn vậy, có nghĩa là không có cho các đoàn hát biết là hôm nay là có ký giả tới, đúng không chú? Đúng rồi, chú nghe như vậy. Để cho nó thật sự là công bình, không có thể gọi là mua chuộc được. Đúng rồi. Thì thời đó là với chú là chú có bao giờ nó mém tới gần giải thanh tâm không chú? Chưa bao giờ luôn hả chú? Chú chưa bao giờ dám suy nghĩ tới nó, chứ đừng nói tới gần. Nó một cái gì mà xa vời lắm. Thì thành thử ra những mà anh chị mà đi trước á, mà được giải thanh tâm theo chú thì rất là xứng đáng. Rất là vinh dự. Là những người đạt giải thanh tâm á, thứ nhất là không chỉ là ca hay, diễn giỏi, mà nghe nói là còn phải đẹp nữa. Còn phải đẹp, mà không những đẹp từ bề ngoài mà còn phải có một cái đạo đức tốt. Trời, con nói sao mà nghe cái giải là thấy là bây giờ hồi xưa đó là một cấp chánh, một đầu chánh đó, thì trước tiên đó ta thấy đó ca ngâm, diễn xuất, sắc dốc, duyên dáng, còn phải ca hay thì mới lọt vô được cặp mắt của các ông bầu. Xin lỗi, trừ ra có những bản năng mà kinh khiếp đức là không nói, chứ mình ca không hay thì làm sao mấy ông bầu ông kêu về. Ca hay rồi về đó thì có đạo diễn, diễn xuất, rồi ngoài cái đó ra đó cháu phải có cái duyên, cái duyên sân khấu, hay dốc dáng, ca ngâm, diễn xuất, duyên dáng. Phải 4 điều kiện đó cháu có ít nhất là 3 cái thì có hy vọng. Cứ 2 cái thì hơi khó. Khó quá, thật sự quá khó. Bởi vì thời gian đó nãy giờ dõi theo cái hành trình của chú thì mới thấy là có quá nhiều đoàn hát vào cái thời kỳ gọi là đỉnh cao của cải lương á. Để mà lên được tới gọi là đại bang thì chắc là cũng phải qua một cái hành trình gọi là khổ ải, phải đi từng bước. Khó lắm, khó, vô cùng khó. Tại vì con biết có những cái đoàn mà mình tạm gọi là tiểu bang á, tiểu bang, trung bang, đại bang. Thì đại bang thì họ bám ở Sài Gòn, còn các đoàn trung bang thì xuống chút xíu nữa, còn các đoàn tiểu bang thì tội nghiệp phải chạy tuốt, bị ta đuổi chạy thôi. Bởi vì nghe cái hơi của đoàn đại bang đó là phải chạy tuốt, chứ con tôi sống gì nổi.
Nhưng nói gì nói vậy, nó có tiểu mới có trung rồi mới có đại. Thì nghệ sĩ mà bắt đầu từ cái đoàn nhỏ đến đoàn lớn. Mà chú á, là nghịch, là trước tiên chú đi theo hát, chú là vô cái đoàn đại bang, rồi từ đó chú mới xuống là tiểu bang, rồi mới lên là trung bang, rồi mới lên là cà lần lên. Thì lúc mà mới vô thì lúc mà chú kể con nghe là chú được đậu vớt đó, là trong đầu con nghĩ là rồi từ đây là chú đã được hát rồi, không ngờ là chú phải gọi là ôm cái chiếu rồi phải chờ. Không được con. Khó lắm. Rồi đi qua ông Bầu Ba Bản có cái tên Hoài Thanh. Rồi sau khi có tên Hoài Thanh đó, thì cái vận mệnh của chú có thay đổi không, hay là chú chờ lúc tiếp? Lúc đó là đoàn Thủ Đô là bị xuống dốc. Chú về chú hát đoàn Thủ Đô 1. Lúc đó thì chú hát là dường như là chung với cô đầu tên là Hồng Loan. Rồi anh Kép là Kép Hoài Châu. Thanh Huệ lúc đó thì ngủ tối còn ôm với ôm. Thanh Huệ chưa mà chỉ đầu con ta. Rồi về đó một thời gian hình như là khoảng chừng 2-3 tháng. Rồi tới Cù Lao trưởng, đoàn rã nữa. Chú cũng lận đận. Cuộc đời chú lại đi tới đâu rã tới đó. Mà không biết là tại số mình xui, là tại cái đoàn nó cũng đã muốn rã rồi mình về đó thì rã theo. Chứ cái tên của mình là tên nhỏ quá. Rồi nghề nghiệp thì cũng chưa có được là khán giả biết nhiều, do đó đâu có kéo nổi đoàn. Thật ra là khi mà ngày nay khán giả nghe tới cái tên Hoài Thanh thì mọi người chỉ mường tượng đến một anh kép hát đẹp trai, có giọng rất là mùi và đã rất là nổi tiếng rồi. Chưa có ai được nhìn thấy cái đoạn đời cơ cực như là chú vừa kể đâu. Đi tới đâu mà đoạn rã tới đó. Vậy thì khi nào mà chú mới thật sự đổi đời? Có phải là đến tận khi mà có cái vai Trần Vinh hả chú, trong Cánh Cỏ Sông Hàn, hay là vai trong Lê Minh trong Việt Kiều Tướng Quân? Chưa luôn. Kinh nghiệm. Rồi chú đi sau đó là chú về một vài đoàn nữa, là cái đoàn sau cùng của chú là trước khi có cái Mậu Thân, biến cố Mậu Thân. Thì lúc đó là chú đi đoàn sau Hoàng Phương, đoàn hát ở với Cà Mau. Thì lúc đó lại gặp trận Mậu Thân. Đoàn rã luôn. Đâu có hát được. Không, Mậu Thân thì không phải lỗi của chú rồi. Không phải lỗi mình. Lúc đó là đang ở để rạp Huệ Tinh tới Cà Mau. Chú phải đi xe đò về Sài Gòn. Thì đi tới Bạc Liêu thì xe đò không dám chạy, tại đường đi khó quá. Lúc đó là đang giao tranh, khó quá, hết tiền. Nhớ có mua cho em cây viết máy, viết bà ke đó. Rồi bà ke rồi là bơm mực vô viết phải bán, đi vòng để ngược về Cà Mau. Xuống đó thì mới xin tiền khán giả đi máy bay về từ Cà Mau về Sài Gòn. Tiền đâu về. Mà khán giả cho. Khán giả thương, khán giả cho. Có nhiều người họ thích mình là cho. Cũng nói thiệt, ta giúp mà, lúc đó giúp. Rồi khi mà chú về tới ở Sài Gòn, lúc đó thì cái giấy, khi mà chú đi hát thì chú lấy giấy giả. Đa số nghệ sĩ vào đó hãy đi hát là phải lấy giấy giả. Phải sanh nhỏ tuổi, chưa tới quy dịch. Rồi mình về tới quê mình rồi đâu có trốn đâu được nữa đâu, thì phải chịu lòi đúng mặt thật mình ra. Hồi đó thì cũng trớn tới trốn lui, thì sao thôi, cũng giống như mọi người, chú phải đi lính. Trời ơi, con đường nghệ sĩ thật là gian truân. Chưa kịp hát thì gánh rã, rồi chiến tranh, rồi bây giờ lại đi quân dịch. Rồi tiếp theo là gì anh? Sau khi đi lính xong thì lúc đó có một cái chế độ, nếu mà anh tại ngũ trên 3 năm, rồi khi đó mà anh ra được hội đồng xã đó, tức là viên chức xã ấp thì anh sẽ được giải ngũ. Chú muốn lách con đường mà qua viên chức xã ấp, thì khi mà ra đó là phải ứng cử. Thì ứng cử là cái vùng chú mình xếp sòng mà cái gì, tại là nghệ sĩ đi ca ai cũng thích hết á. Rồi tự xin làm ơn bỏ giùm con, bỏ phiếu của con, thì ta bỏ thì mình đậu thôi. Chú đậu đó là cái chú lấy cái giấy giải ngũ chú đi hát nữa. Thì lúc đó là chú nhớ là 27 tháng 3
năm 1973 Yeah. chú bắt đầu đi hát. Yeah. Đó. Thì trong cái lúc đó đó, cái đoạn mà chú mà hồi mà đi về đó, sân 8 Mậu Thân qua sân 9 70 là chú với cô mới gặp nhau đó. Đó, gặp nhau lúc đó chú đi lính này kia đó ăn. Rồi cái là tới năm 73 là chú đi hát trở lại đó. Thì lúc đó là chú với cô muốn, bị ông già vợ đó có phán câu mày lấy mấy nghệ sĩ này sao nó cũng bỏ mày. Yeah. Bình thường vậy thôi, tới chừng mình nói là khá rồi đó, không có ngó lại đâu. Mà ông già phán đúng tiệt. Sau đó là chú đi hát thì cô Quyên có nói rồi, anh đã bước chân vào cái đoạn mùa thu để chuẩn bị đi hát thì coi như là tụi mình có một cái bước là phải xa nhau, xa thiệt. Yeah. Sau đó xa nhau rồi chú hát cho đoạn mùa thu. Rồi sau mùa thu á thì ông Hữu Phước á, ông mới giới thiệu chú về đoàn Kim Chung. Rồi khúc này là lên rồi đúng không? Yeah. Kim Chung. Ông nói Thanh à, mày hát được lắm, tao giới thiệu mày Kim Chung. Thì về gặp ông Bầu Long, chú mới ký hợp đồng. Yeah. Và thêm nữa, giới thiệu vào hãng dĩa Continental, hãng dĩa đối nghịch với hãng dĩa Việt Nam. Là sau đó là chú trở thành ca sĩ ruột của hãng dĩa Continental. Không, phải phân định rõ là nghệ sĩ. Yeah. Ca sĩ là bên ca nhạc, còn nghệ sĩ cải lương là bên nghệ sĩ. Là chú công tác cho cái hãng dĩa Continental. Yeah. Chú thâu được, chú nhớ cũng mấy bài. Yeah. Trong đó có cái bài Đom Đóm. Nhớ Đom Đóm. Yeah. Đom Đóm đâu ra chiều hôm thật nhiều đó. Chú ca với cô Hồng Phượng. Yeah. Như vậy là đó là năm 74. Như vậy là năm 74 có thể nói là chú đã chính thức bước lên một cái nấc thang gọi là rất là cao trong nghề. Chú nhớ là lúc đó là chú ký hợp đồng là 3 năm với cái tiền công tra là 800.000. Yeah. Mà nếu mà nghỉ bị bể hợp đồng rồi, hình như là chú phải đền tới mấy triệu. Yeah. Chú quên mất rồi. Nhưng mà chú không có cơ hội được đền bởi vì năm 75 đã tới đúng không? Đã tới. Rồi sau 75 cái chặng đường hoạt động nghệ thuật của chú nó đã chuyển hướng rẽ hướng như thế nào? Sau 75 rồi đó thì trở lại Sài Gòn, trở lại thì chú lại trở lại đoàn Hương Mùa Thu. Yeah. Đó, lúc đó trở lại Hương Mùa Thu thì anh Minh Phụng kép chánh, là Phương Thanh kép nhì, chú kép ba. Yeah. Ngọc Hương, Bích Hạnh. Yeah. Đó, rồi về hát lại cho đoàn Hương Mùa Thu. Chính đoàn Hương Mùa Thu là một bước ngoặt cho chú. Lúc đó thì anh Minh Phụng hát vai Trần Vinh trong cái tuồng Cánh Cỏ Sông Hàn. Yeah. Đó. Vai đó ban đầu là của Minh Phụng. Yeah. Phương Thanh hát Bê Lê Nhu, Giai Mã Bình là kép ba chú hát. Yeah. Chú là gắn liền với lại cái vai Trần Vinh. Vậy thì từ lúc nào mà chú nhận được cái vai Trần Vinh từ nghệ sĩ Minh Phụng? Lúc đó thì chú nhớ là đoàn đã hát tại Rạp Cao Đồng Hưng á. Yeah. Thì anh Minh Phụng bị bệnh bất thình lình. Chiều đó rồi ông Tú An ông hỏi ai hát vai này, chú nói chú hát. Bây giờ chú đã học hết tuồng rồi. Chú học hết không còn thiếu gì hết đó. Chú mạnh dạn nhảy lên hát. Thì bước ngoặt của chú là kể từ cái vai đó. Chứ hồi mà Kim Chung á thì chú hát như Phạm Đại Biệt Tây Thi đó. Thì chú hát Phạm Đại. Anh Minh Phụng hát vai Ngô Phù Sai, Lệ Thủy hát Tây Thi. Lúc đó Lệ Thủy là có bầu rồi. Thì lúc đó thì chú cũng chưa có gọi là nổi lắm. Trong nghề gọi là nổi đó. Chưa, mới lợi trốn lên thôi. Thì đùng cái là đất nước mình giải phóng. Thì nó có một cái đoạn dừng chỗ đó. Rồi sau đó thì chú đi là Hương Mùa Thu. Thì khi mà hát cái Đại Trần Vinh á, hát được vài suất thì Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh mới mời quay cái tuồng đó. Mình là trung số. Khi mà quay tuồng đó thì phát ra khán giả, lúc đó thì chú được khán giả thương nhiều, khán giả biết tới nhiều. Thì trong nghề tạm gọi là nổi tiếng. Lúc này là đó bắt đầu tổ đại đó. Tổ đại là đây. Tổ đại. Lúc đó một mặt là ca đài. Hồi đó ca đài, ca bài lẻ đó. Ví dụ như những bài Đêm Trăng, là Tát Nước Đêm Trăng, rồi hay là bài Dừa Quê Hương,
trên đất nước vua hùng hôm nay, ơn đảng. Hồi đó là chú và Thanh Tuấn là coi như là gần như là nắm trùm đến đài. Dạ. Như vậy là có thể nói là chú đã có mặt ở vào đúng một cái thời điểm. Là bởi vì nếu như trước năm 75 muốn nhìn một cái người kép hát thì người ta phải đến sân khấu. Đúng. Thì lúc này nhờ có đài truyền hình mà hình ảnh của chú đã có thể đi đến với quảng đại quần chúng. Chỉ cần có tivi, không cần có tiền mua vé, mà chỉ cần có tivi ở nhà là sẽ thấy chú thôi. Và lúc đó thì chú lại quá đẹp trai. Đây, xin mời quý vị coi hình ảnh của chú Hoài Thanh lúc còn trẻ. Quá đẹp trai nên là mau chóng trở thành thần tượng, đúng không hả chú? Cái này chú chụp ở tiệm Trúc Lan. Dạ. Như là nếu mà nói nghệ sĩ thì ai cũng biết tiệm này đó. Một tiệm duy nhất chụp hình này. Rồi cũng biết lúc đó mình là một nghệ sĩ nổi tiếng thì đúng thật sướng lắm. Đủ cái sướng hết đó. Ví dụ như là về quê thì người ta cũng đón chào, ta nói Hoài Thanh về. Rồi má nhà mà nói sướng quá, làm má nghệ sĩ có tí sướng quá. Tao đi chợ người ta bán đồ rẻ nè, mà đôi khi mà thiếu tiền người ta cũng cho thiếu đó. Thì thấy nó vui vui. Rồi mình cảm thấy là sướng quá. Cuộc đời lúc đó là sướng đó. Ngã rẽ cái bằng ngã rẽ nghệ thuật. Tiếp tục có một lúc chú đi hát ở dưới tỉnh, chú nhớ là cái rạp Nguyễn Văn Kiển ở Sóc Trăng. Thì một cái bữa đó thì đang hát thì có một cái người đó là sau này chú mới biết là trợ lý đạo diễn cho cái tuồng Bầu Chúa, tuồng cải lương mà quay thành phim Bầu Chúa. Tới gặp chú, hỏi chú có phải là Hoài Thanh, là đạo diễn Vũ Sơn là phó thác cho ông xuống, ông mời chú về để mà tham gia một cái vai chánh trong cái vở tuồng cải lương mà quay thành phim Bầu Chúa. Thì lúc đó còn gì nữa mà không nhận lời, phải nói là quá mừng rồi. Phải nói là lại ông mà tôi chỉ khỏi nói nữa. Rồi chú về chú mới hợp tác cho cái phim đó. Thêm nữa là cái phim Bầu Chúa. Thì lúc đó do đó là các tỉnh miền Bắc, miền Trung thì biết nhiều về chú. Có thể nói là những cái năm tháng gọi là nếm mật nằm gai của chú, cái thời gian mà chú phải vất vả, phải đi theo đoàn rồi hồi hộp chờ đợi không có biết mình được hát không, thì đến thời điểm đó có thể nói là mọi thứ nó bắt đầu nó đơm hoa kết trái. Từ chỗ đi lên đài truyền hình và bây giờ chú được xuất hiện trên màn ảnh rộng. Như cái bộ phim đó, nếu quý vị khán giả search ở trên mạng thì nó có tên là Ngày Tàn. Không, Ngày Tàn Bầu Chúa là cái tên trên đoàn văn công thành phố diễn, trên đoàn cải lương đó. Còn phim màn ảnh 35 ly đó là nó để là Bầu Chúa. Là chỉ có Bạo Chúa thôi. Bạo Chúa thôi. Có nghĩa là vở cải lương Bạo Chúa được quay thành phim nhựa và chiếu rạp. Đúng rồi. Và theo như con được biết là bán vé rất là tốt. Nó rất là chú là từ sân khấu đi vô màn ảnh nhỏ và bây giờ chính thức đi lên màn ảnh rộng luôn. May mắn. Tiếp theo nữa là một cái vai mà quý khán giả cũng rất là yêu mến, dù chỉ là một cái vai phụ thôi. Đó là vai Lê Minh trong Nhụy Kiều Tướng Quân, đúng không chú? Thì chú đã đến với cái vai đó như thế nào? Lúc mà chú hát Gánh Con Sông Hàn đó, Gánh Con Sông Hàn đầu tháng mùa thu đó, thì khoảng năm 77 đó, thì chú rời đoàn mùa thu, chú về đoàn cải lương Tháp 10 ở tỉnh Đồng Tháp. Thì đoàn cải lương Tháp 10A, chú về đó thì ông đạo diễn Nguyễn Mỹ đó, có nhận một cái tuồng của tác giả Hoàng Anh Chi ở An Giang, Long Xuyên đó, tên là tuồng Nhụy Kiều Tướng Quân để mà dựng. Thì cái vai Lê Minh là một cái vai phụ, thì còn cái vai chánh thì phải để là cho cái ông phó đoàn tên là Châu Giàu. Châu Giàu là cũng cháu của anh Thành Được, Châu Văn Được, Châu Giàu. Đó, anh mới là phó đoàn để vai đó. Thì ông đạo diễn này mới nói không sao, anh cứ nhận vai này cho tôi. Rồi cái từ từ ông mới qua cái bàn tay của ông mới dựng thành Lê Minh cho tới bây giờ như cháu biết. Lúc mà dựng thành vai Lê Minh là lúc đó là cô Diệu Hiền là đã đóng vai Triệu Thị Trinh rồi, đúng không? Đúng rồi. Lúc đó thì khi mà Hoài Thanh về Tháp 10 đó thì chưa có chị Diệu Hiền. Thì chú hát những cái tuồng khác.
Ví dụ như là tuồng Nữ tướng Hồ Đề, mình ví dụ đó. Rồi hát ở Tháp 10, Thoại Khanh Châu Tuấn, Tháp 10. Rồi chị Diệu Hiền mới về. Khi có chị Diệu Hiền về đó thì chị Diệu Hiền mới hát chung với chú trong cái tuồng Nhụy Kiều Tướng Quân. Thì chị Diệu Hiền là với Nhụy Kiều, chú là với Lê Minh. Hai chị em hát rất là ăn ý với nhau. Và chú đã có một cái vai diễn có thể nói là để đời, rất là được quý khán giả yêu mến. Ngàn hiểm nguy coi thường, nơi đây bao kẻ tân thương đến ngày chờ trông. Ngày vinh quang chiến đông mang về, một lần nữa ta thay lòng trách họ, giao trọng trách nặng nề và hy vọng ở Lê Huynh. Thưa chủ tướng, đã được sự quy nhiệm của chủ tướng thì cho dục dạng tự nhất sinh trước chủ tướng Lê Minh, tôi xin thề bằng danh dự. Tất thảo liễm quân chờ ngày quật khởi, tranh đuổi thăm lăng ta lấy lại cơ đồ. Phút lên đi đường nghe rạo rực cả tâm can, tôi sẽ cắt đầu thù đem về tế trước linh hồn minh chủ. Đi đi huynh, ta hẹn ngày tao ngộ, đi nước non này sạch bông tâm lăng. Xin tạm biệt. Tạm biệt. Vậy thì sau đó điều gì đã khiến chú sang Úc Châu, và cái hoạt động nghệ thuật của mình ở bên Úc Châu nó có gặp khó khăn gì hay không? Nếu trước khi tới Úc Châu đó thì sau khi mà về Tháp 10 rồi đó, cuối Tháp 10 đó là bước ngoặt về tình cảm. 84 chú với cô Uyên mới gặp nhau. Gặp lại nhau. 10 năm xa cách gặp lại nhau. Chú rời đoàn Tháp 10, chú mới về đoàn Đồng Nai, rồi Phước Chung, Sài Gòn 1, rồi Sài Gòn 1 rồi tới Sài Gòn 2. Sài Gòn 2 thì sau đó chú mới đi Pháp. Chú đi Pháp diễn. Năm đó là năm 1989, mùa xuân Kỷ Tỵ. Đó. Sau đó rồi đó thì bắt đầu cái phong trào video nổi dậy. Khi đi hát đó, cô Uyên có trình độ về diễn xuất, nhưng mà cô Uyên gặp một cái khó khăn là không thể làm đạo diễn được. Bởi vì lên hát đó thì chị cũng như tôi với chị, đạo diễn ai nghe. Do đó thì cô Uyên muốn làm sao mà có cái bằng đạo diễn thì đùng có cái là gặp thầy Trần Ngọc Giao. Cô Uyên á, mà học đạo diễn á, thì cũng nhờ thầy Trần Ngọc Giao góp ý. Thì cô Uyên tốt nghiệp khóa đại học đạo diễn tại chức 3 năm. Rồi sau khi ra trường, cô Uyên được giữ lại để mà dạy trong trường. Cô Uyên làm chủ nhiệm khoa cải lương 16 và hình như là 16 và 19. Rồi trong cái lúc mà dạy đó thì tình hình cải lương nó có khó khăn rồi. Video đó, lúc đó là chú cũng quay rất nhiều băng hình video. Khó khăn rồi. Thì lúc đó chú có làm quán nghệ sĩ. Quán nghệ sĩ để giữ lửa cho mấy cháu mà học trò của mình. Ví dụ như cô Uyên dạy cái khóa 16, thì trong đó có Lê Tứ, có Hà Như, có Thi Phương. Rồi khóa 19 thì có Thi Trang. Ví dụ là vậy đó. Thì mấy cháu đó ra trường về đâu có làm vậy đâu. Trong lúc tình hình cải lương đang bị xuống, chú muốn làm một quán nghệ sĩ để mà giữ lửa nghề cho mấy cháu, để cho mấy cháu có cái chỗ đi sinh hoạt, để mà giữ được cái nghề của mình. Mà nói gì nói đó, mình là nghệ sĩ mà nó kêu bằng cha chú thầy rồi đó, mình có dạy học trò mình cũng giữ được cho mình nữa, chứ nếu không thôi là mai một. Rồi sau cái giai đoạn mà làm quán rồi đó, năm 95 á, thì chú được mời đi Úc hát. 96 đó thì chú mới cho chị của Kiệt
đứa gái Dạ. đi Úc, rồi cháu nó học bệnh, rồi cháu mới lãnh kiệt đi qua Úc, rồi mới tới cô chú. Dạ. Thành thử là chú trả lời với con là tại sao mà chú đi Úc. Dạ. Thì một phần á, thì mình muốn qua đoàn tụ với con, Dạ. chứ thì nó đúng là sống đâu thì cũng vậy thôi. Nhưng mà đành tụi con đâu mình đó cho nó vui. Rốt cuộc năm 2008 cả gia đình cô chú xuất cảnh sang Úc, định cư tại đó luôn cho tới bây giờ. Dạ. Và sang bên đó thì chắc là xô chậu cũng không còn nhiều. Mà khi mà đã bước chân rời khỏi Việt Nam Dạ. thì chú chấp nhận coi như là bỏ nghề. Tại vì con biết qua bển mà qua số người mà hát cái gì, thỉnh thoảng đó cũng buồn lắm. Dạ. Coi 2008, 2009, 10, 11, 12 chú mới trở về Việt Nam để làm cái live show của chú, Dạ. mang tên là Nợ Dâu. Dạ. Đó, chú về đó, năm đó đó. Dạ. Chú có thể giải thích thêm cái chữ nợ dâu cho khán giả biết được không ạ? Nợ dâu tức là thì coi như mình tầm ăn phải nhà tơ, phải mang nợ. Dạ. Như vậy là nãy giờ chúng ta đã cùng đi qua một cái chặng đường đời, cũng là một cái chặng đường nghề của chú Hoài Thanh. Từ khi còn là một cái anh kép vườn, một hôm được bà Phụng Hát phát hiện, rồi sau đó là cả một cái quá trình. Nãy giờ con nghe chú kể là con phải đếm sơ sơ phải gần 20 cái bang, gần 20 cái đoàn hát mà chú đã đi qua. Có lẽ là đây là chỉ là những bang mà chú kể ra thôi, còn chắc là còn nhiều bang khác nữa. Mình mới thấy cuộc đời chìm nổi của một nghệ sĩ. Con rất là biết ơn chú đã kể ra câu chuyện của chú, là bởi vì trước đây trong những cái chương trình Trăm Năm Sân Khấu trước đây á, thì tụi con mời đến những người nghệ sĩ gần như là họ là top rồi chú. Họ đỉnh cao và họ hát toàn là những cái đại bang lớn thôi. Nhưng mà hôm nay thì nhờ có chú mà tụi con biết một cái cuộc đời khác của những người nghệ sĩ, và mình thấy là cái con đường để đi đến thành công á, nó quá chông gai thì không hề dễ dàng một chút. Chưa đâu. Chú xin cháu một cái. Dạ. Giờ mình từ nãy cũng sung sướng cũng có bằng, nhìn qua có. Rồi cái mà khổ nó, có một dịp mà chú đi cái đoàn một cái đoàn nào hình như là của ông Hoàng Phúc đi ra hát đâu Nha Trang, rã gánh khi mà tuyên bố rã gánh rồi thì mạnh ai nấy đi. Chú có ra một chiếc xe tải, xe đò, không, hồi đó kêu gọi xe cam nhông á, cam nhông là chở heo, chở dưới ở trên có cái sàn để cho heo đừng bay ra, nó nằm lên nằm ngủ đó. Chú có gian từ Nha Trang về Sài Gòn, rồi khi mà tỉnh giấc vậy đó, rồi chủ xe đó, tài xế họ nói tới rồi xuống ấy, nhảy xuống sao lạnh ngắt nữa. Rốt cuộc không phải về Sài Gòn mà về Đà Lạt. Trời đất ơi, thấy xuống về Đà Lạt mà 11 giờ khuya, không tiền, mà áo thì áo mỏng nữa. Trời ơi, nhảy xuống một cái là ngồi một cái chú nhớ rung à. Hồi đó trong đầu mình cứ nhớ, rồi cái ngủ đại ngoài hè đó cho tới sáng. Ráng là chú nhớ hồi đó mình có thằng bạn nó lên đây này đi học, rồi cái lợi trường, sao thấy lợi trường lại thấy nó đi học, trời ơi mừng quá, kêu nó, rồi nó về cho về nhà ở mấy bữa, rồi mới cho tiền về nhà. Ghê. Dạ. Những cái kỷ niệm cơ cực đó chắc là nhiều khủng khiếp. Dạ. Ghê lắm. Nhưng mà được chọn làm nghệ sĩ thì vẫn chọn lại làm nghệ sĩ đúng không? Dạ. Cũng như nhiều đàn anh chị đi trước, nếu có kiếp sau chắc có lẽ con xin lại làm nghệ sĩ nữa. Dạ. Vui. Còn có một cái mà chú quên nói đó, hồi cái đoàn mà Thủ Đô 1 hát chung với Thanh Kim Huệ đó, ở Cù Lao Trưởng, mà khi đoàn rã đó, chú có mua được cũng mớ trái gì Sabo phải không? Mình kêu Sabo, Sakuche đó. Sabuche. Ở Sabuche. Dạ. Cái dùng đó lớn lắm, trái ngon lắm, trái bự á. Mua chục về cho ông già. Xuống tới bến xe đường Bê Trích Ký mà giờ Lê Hồng Phong, đành phải vô tìm sinh tố bán. Không có tiền, từ Sài Gòn về Hóc Môn không có tiền. Định mua về làm quà nhưng mà phải bán đi để... Trời, nhiều cái đau khổ lắm. Mà con biết cái cảnh mà
gánh hát rã mà về quê đâu có dám ngang nhiên về đâu. Dạ. Về cũng lúc lúc mà về vậy. Ừ. Lối xóm cười, nó đi theo hát, giờ đi về xin tiền. Cực lắm á. Dạ. Rồi con có đọc báo, con thấy là ở Úc Châu thì không có xô chậu nhiều, nên là hai vợ chồng và cũng buồn ngồi bật hát karaoke với nhau. Con có đọc một cái thông tin trên báo kiểu như vậy, và con thấy là rõ ràng là làm một nghệ sĩ thì chắc chắn là sẽ có lúc phải nhớ nghề thôi. Cái đó thường con. Dạ. Thường. Cô chú ngay bây giờ cũng vậy đó, ngay bây giờ cũng luôn. Dạ. Cũng phải tập văn ôn võ luyện. Vậy thì giọng của chú thì quá hay rồi. Hồi nãy giờ chắc chắn là quý thính giả đã nghe được cái chất giọng nói của chú là đã quá hay rồi. Bây giờ trước khi chia tay chú, tạm biệt chú, thì bây giờ mong chú thi triển một ít giọng ca. Thì trong cái tuồng Nhụy Kiều Tướng Quân đó, chú đóng cái vai Lê Minh đó. Lê Minh. Dạ, thì không cần chú phải hát vọng cổ đâu, chỉ là những cái câu ca thôi, mà con thấy trong đó có những câu ca rất là lạ. Hồi đó đó, Dạ. chú có cái tật nắm tới cái tuồng là nghiên cứu trước rồi phải ca làm sao. Dạ. Ca làm sao mà cho được giống ai, mà ai cũng được bắt chước mình đó. Cái đó là cái ích kỷ. Dạ. Mình biết, bây giờ chú biết là ích kỷ. Ví dụ như cái câu vọng cổ, xuống vọng cổ, rồi cái câu là đưa tiễn một người đi bên men rượu như đầy. Cái câu liều sau khi xuống vọng cổ chú mới nhớ, nhà chú phải làm sao. Ví dụ đưa tiễn một người đi, cái chú đó đưa tiễn một người đi, đi vào nơi hiểm nguy, bên men rượu với đầy, với đầy. Chú nhớ tới cái nhạc đó, đưa tiễn một người đi, cái đầu nó tăng vậy đó. Chú thích vậy đó. Dạ, cảm ơn chú. Mọi người có thể nghe và xem chú Hoài Thanh diễn vai Lê Minh trong tuồng Nhụy Kiều Tướng Quân, bởi vì ở trên YouTube vẫn còn có nhiều những cái video lưu lại cái ký ức này của chú. Một lần nữa cảm ơn chú ngày hôm nay đã đến đây và cho tụi con nghe một cái câu chuyện rất là xúc động về cuộc đời chú. Hình như là mình chỉ mới nói được có 1%. Dạ. Chưa tới 1% nữa. Dạ. Thôi có dịp khác đi. Chắc chắn rồi chú. Mình nói nhiều quá thì nó gây chán cho khán giả. Dạ, chắc chắn rồi chú. Chuyện đời của chú là chắc phải làm riêng một cái chương trình cũng không đủ. Dạ. Bây giờ cái câu sau cùng của chú trước khi chú cháu mình chia tay đó, thì Hoài Thanh cũng thưa với khán giả thương yêu là những cái người mà từng nuôi dưỡng cho nghệ sĩ nói chung, mà nói riêng là gia đình của Hoài Thanh đó, đó là những vị ân nhân, những khán giả, rồi cho đến những bạn đồng nghiệp. Nếu mà trong lúc Hoài Thanh có trao đổi với cháu Bình đây có gì không đúng, xin nên tình thứ lỗi cho. Dạ. Đôi khi người ta nói thần khẩu mà hại sát phàm. Dạ. Có thể là trong lúc hứng khởi quá, vui quá nói, nếu cái gì mà nó có hơi lố bịch, thôi xin lỗi bỏ qua cho nha, đừng ném đá tội nghiệp Hoài Thanh. Dạ, chắc không ai ném đá những cái lời chân tình vừa rồi đâu ạ. Cảm ơn chú một lần nữa, và cảm ơn quý vị đã theo dõi Trăm Năm Sân Khấu. Hẹn gặp lại mọi người ở những số phát sóng lần sau.